Bạn có tin một chú cóc bé tẹo, xấu xí lại dám cả gan dẫn đầu muôn thú lên thiên đình tuyên chiến với Ngọc Hoàng không? Chuyện thật như đùa, nhưng đó lại là khởi nguồn của câu tục ngữ, con cóc là cậu ông trời. Vậy, cóc tía đã làm gì để cứu muôn loài khỏi cái chết? Hãy cùng cổ tích Việt Nam xưa quay ngược thời gian về trận chiến kinh thiên động địa này nhé. Năm ấy, tai ương ập xuống, bầu trời câm lặng, đất đai nứt nẻ, gào thét vì khô hạn. Trong ngòi mạch sống của muôn loài, giờ chỉ còn là những con đường sỏi đá trắng khô khốc. Nơi đây, sự sống đã hoàn toàn biến mất. Cây cỏ mùa màng, tất cả đều biến thành củi khô. Mỗi cành cây khẳng khiu là một lời than vãn không lời gửi tới trời cao. Kẻ mạnh nhất cũng không thoát khỏi bi kịch. Chú Sơn Lâm cọc giờ chỉ biết nằm dài, thoi thóp thở, chờ đợi cái chết. Gấu đồ sộ cũng kiệt sức, cơ thể chảy mỡ, khát cháy họng, ngay cả việc nhúc nhích cũng là một cực hình. Trên cành cây khô, đàn ong không còn mật, bay lượn yếu ớt. Sức sống của họ đang dần tan biến vào không khí nóng bức. Ngay cả cáo nhanh nhạn cũng bị lửa táp cháy xém. Mọi sự tinh ranh đều vô nghĩa trước sức mạnh hủy diệt của hạn hán. Nhưng rồi, một hình hài nhỏ bé xuất hiện. Cóc tía bé nhỏ và xấu xí, đứng trên tảng đá nhìn ra thế giới đang hấp hối. Anh gồng mình siết chặt quyết tâm. Chẳng lẽ phải bó tay nhìn muôn lời chết hết sao? Không, anh sẽ kiện trời. Không chần chừ, không sợ hãi, cóc tía dứt khoát nhảy ra, bắt đầu hành trình đơn độc về phía thiên đình. Dù có đường dài và đầy thử thách, mỗi bước nhảy của cóc tía đều mang trong mình hy vọng cuối cùng của muôn loài. Hành trình đưa cóc đến một vũng đầm đã khô cằn. Từ khe nước, cua càng ló ra, hỏi cóc đi đâu. Cóc tía dùng ánh mắt kiên định, kể rõ tai ương và mục đích. Anh mời cua cùng đi kiện trời. Cua ngần ngại, giơ càng phản đối. Trời cao, đường xa, thà chết ở đây còn hơn. Bọn vật nhỏ xung quanh thấy vậy lại xì xào, chế giễu, tranh nhau cái quyền được than vãn. Lời chế giễu làm cua càng nổi giận. Không ai được phép cướp mất sự ngang bướng của nó. Quyết định đã được đưa ra, cua gật đầu dứt khoát. Cóc tía đã có đồng đội đầu tiên. Cóc tía và cua càng cùng tiến bước. Dù cua bò ngang, nhưng mục tiêu của họ là một. Họ đi đến rừng thưa, nơi gấu và cọp đang nằm thoi thóp. Sức mạnh của chúng giờ đã tan biến. Cóc trình bày lý lẽ. Chẳng lẽ cứ nằm đây chờ chết? Phải hành động, phải chiến đấu cho sự sống. Cọp nhắm mắt, lưỡng lự. Liệu sức mạnh của nó có đủ để đối đầu với thiên lôi? Nhưng gấu đã mở mắt. Gấu đồng tình sống trong tuyệt vọng, không bàn chiến đấu một lần. Gấu gắng sức, chậm rãi đứng dậy. Quyết định của nó đã kéo cọp ra khỏi cơn mê tuyệt vọng. Cọp thở dài, nhưng rồi cũng đứng lên. Từng bước chân dũng mãnh, nó gia nhập đoàn quân. Đoàn quân đã lớn mạnh hơn. Cóc tía dẫn đầu, mang theo niềm hy vọng của muôn loài đi tìm lại sự sống. Họ gặp cáo bị lửa táp và đàn ong khô mật. Nỗi đau của chúng đã kéo chúng lại gần nhau. Cáo nhanh nhạn xin đi theo. Nó biết trí thông minh của mình sẽ có ích trong cuộc chiến này. Đàn ong bay ra dù yếu ớt, chúng vẫn xin góp sức bằng những chiếc vòi chết độc. Cóc tía gật đầu. Dù nhỏ bé, sức mạnh của bầy đàn là vô tận. Mọi vũ khí đều được chấp nhận. Đoàn quân giờ đây hùng hậu, cóc, cua, gấu, cọp, cáo, ong. Một đội quân huyền thoại đã ra đời. Họ vượt qua những ngọn đồi, nhìn về phía chân trời. Cửa thiên đình đang chờ đón họ. Từ trên cao nhìn xuống, đội quân nhỏ bé nhưng kiên cường ấy là tia sáng duy nhất trên nền đất khô cằn. Mỗi bước chân của họ tuy nặng nhọc vì kiệt sức, nhưng lại vững vàng vì ý chí không thể bị bẻ gãy. Cuối cùng, họ đã đến cổng thiên đình cao vút, uy nghiêm, bao phủ bởi mây trắng. Cả gấu và cọp đều sợ hãi, co mình lại. Họ đã quen với luật lệ của trần gian, nhưng đây là quy luật của trời. Nhưng cóc tía thì không. Anh bước lên nhỏ bé, nhưng mang theo sự dũng cảm của muôn loài. Cóc ra lệnh đầu tiên. Đây là chiến thuật, không phải chiến đấu bằng sức mạnh. Cua càng nhanh chóng bò vào chung nước lớn của trời. Đó là vị trí ẩn nấp hoàn hảo. Cóc tiếp tục ra lệnh. Mỗi con vật đều là một quân cờ trong ván cờ sinh tử này. Cáo luồn lách vào bóng tối bên trái cóc, sẵn sàng cho tốc độ và sự tinh ranh của mình. Gấu đồ sộ nằm phục xuống bên phải, ẩn mình sau tảng đá. Sức mạnh đã được dự kiến. Cọp nằm phục ngay phía sau cóc. Cả đoàn đã vào vị trí, chỉ chờ lệnh thủ lĩnh. Cóc tía nhảy lên. Anh ngồi chễm chệ trên mặt chiếc trống lôi đình khổng lồ của nhà trời. Và rồi cóc đánh trống, ầm, trống vang lên lay động cả thiên giới. Trên ngai vàng, Ngọc Hoàng đang ngủ nghe bực bội nhíu mày. Giấc ngủ bị phá hỏng bởi tiếng trống hạ giới. Ngài không thể chịu đựng được sự hỗn xược này. Ngọc Hoàng ra lệnh, phải xem chuyện gì đang xảy ra. Thiên lôi, thằng sấm sét, lười biếng bắt chiếc búa khổng lồ đầy mạng nhện, miễn cưỡng chạy ra cửa. Thiên lôi ngạc nhiên, ngoài cửa chẳng có ai ngoài một con cóc tía bé tí đang ngồi trên trống. Khinh thường, Thiên lôi quay vào, tâu lại, chỉ là một con cóc xấu xí, búa quá to, e rằng đánh không trúng. Ngọc Hoàng giận điên, ngài không thể bị sỉ nhục bởi một sinh vật bé nhỏ. Ga trời được lệnh, nó kiêu ngạo, vỗ cánh hung hăng bay ra, mỏ nhọn chỉ thẳng vào cóc tía. Cóc tía không hề nhúc nhích, anh nghiến răng, ra ám hiệu đầu tiên, nhanh như chớp. Bất ngờ, cáo như một tia chớp đỏ phóng ra từ bóng tối, tốc độ kinh hồn. Cáo nhảy lên,
cắn phập vào cổ gà trời đang tự mãn lông vũ bay tứ tung. Mất mạng, Cảo lôi xác gà trời vào góc khuất. Vũ khí đầu tiên của trời đã bị hạ gục. Cóc lại thúc trống, tiếng trống lần này mạnh hơn, vang vọng sự thách thức. Ngọc Hoàng đứng bật dậy, ngay dặn đến mức mặt đỏ bừng, ngai vàng rung chuyển. Chó nhà trời được lệnh, nó hung tợn, xông xọc chạy ra sủa vang trời đất tìm cáo. Cóc không chờ đợi, anh nghiến răng ra hiệu cho vũ khí mạnh nhất của đoàn. Bất ngờ, gấu đồ sộ bật dậy khỏi nơi ẩn nấp, chặn đứng đường đi của chó trời. Chó trời chưa kịp phản ứng, gấu vung tay giáng một đòn sấm sét. Chó trời bị hất văng, cơ thể nó quay tít trên không, hoàn toàn bất ngờ trước sức mạnh của gấu. Ngã lăn ra đất, chó trời nằm bất động. Vũ khí thứ hai của trời đã tăng sát. Gấu nhìn về phía Cóc, ánh mắt kiên định. Nhiệm vụ đã hoàn thành. Cóc tía lại thúc trống, anh không cho trời kịp nghỉ ngơi, liên tục dồn ép. Ngọc Hoàng không thể chịu đựng được nữa, ngài đứng bật dậy khỏi ngai vàng. Phải chấm dứt chuyện này. Ngọc Hoàng ra lệnh cuối cùng, phải cử Thiên Lôi, thần sấm sét ra trận. Thiên Lôi không còn lười biếng, ông ta phủi sạch bụi, lưỡi búa tầm sét bắt đầu tỏa ra ánh sáng lạnh lẽo. Thiên Lôi vác búa sét, ông ta chạy ra, khí thế hùng dũng áp đảo cả không gian. Khổng lồ đối đầu tí hon, Thiên Lôi đứng đối diện Cóc tía, sự chênh lệch kích thước là tuyệt đối. Cô càng lén lút ló hai càng ra khỏi chum nước, nó đã sẵn sàng cho nhiệm vụ cuối cùng. Đàn ông tập hợp lại, bay lượn trên đầu Cóc, chúng là đòn chí mạng cuối cùng. Thiên Lôi giơ lưỡi búa sét khổng lồ lên cao, bầu trời bỗng chốc rực sáng bởi ánh sáng xanh. Cóc tía nhìn thẳng vào thần sét, không run sợ, anh đã sẵn sàng. Khoảnh khắc cuối cùng giữa ánh sét chói lòa, Thiên Lôi chuẩn bị giáng đòn, Cóc chuẩn bị ra lệnh. Cóc tía biết đây là cơ hội duy nhất, anh dùng hết sức lực gào lên thắng lợi cuối cùng. Ngay lập tức, từ trong nước, cua càng đã đợi sẵn, nó vụt thẳng tia nước vào mắt Thiên Lôi. Thiên Lôi không thể ngờ được đòn hiểm này, ông nhắm mắt lại vì đau, lưỡi tầm sét rơi chẹt khỏi mục tiêu. Chỉ chờ có thế, đàn ông bay ra, chúng dứt dùn dập vào mặt, cổ, tay của thần sét. Thiên Lôi gào lên đau đớn, ông ta ôm đầu, hoàn toàn bất lực và buông rơi lưỡi búa tầm sét. Tiếng búa va chạm đất vang vọng khắp thiên đình. Ngọc Hoàng giật mình tỉnh giấc, bàng hoàng nhìn ra ngoài, thần sét hùng mạnh nhất đã bị đánh bại bởi lũ tiểu yêu. Cóc tía nhảy xuống trống, hiên ngang đứng đó, anh dõng dạc nói rõ lý do kiện trời, không hề run sợ. Ngọc Hoàng tức giận tột độ, nhưng không còn cách nào khác, ngài miễn cưỡng thừa nhận Cóc đã thắng bằng trí tuệ và sự đoàn kết. Lập tức Ngọc Hoàng phẩy tay ra lệnh khẩn cấp, sai các thiên thần mau làm mưa xuống hạ giới. Ngay lập tức hoàn thành sứ mệnh, Cóc tía cùng đoàn quân anh hùng hiên ngang quay lưng, bắt đầu đường về Trần gian. Trên thiên đình, mây đen kéo đến, những giọt mưa lớn đầu tiên đã bắt đầu rơi. Và rồi, cơn mưa lành đã đến, những hạt mưa mát lạnh, trong lành rơi xuống đất đai khô cằn, xoa dịu nỗi đau của muôn loài. Gấu và Cọp ngẩng mặt lên trời uống nước, những cây khô lại đâm chồi nảy lọc, sự sống đã trở lại. Cóc tía nhảy nhót vui vẻ trên mặt đất ẩm ướt, cùng đoàn quân ăn mừng chiến thắng vĩ đại của trí tuệ và lòng dũng cảm. Và từ đó, người ta truyền tay nhau về bài học quý giá, dù bé nhỏ đến đâu, chỉ cần có lòng dũng cảm, trí tuệ và sự đoàn kết, ta có thể lay chuyển được cả trời đất. Không có sức mạnh nào bằng sự đoàn kết. Nhờ đồng lòng, họ đã làm nên điều không tưởng là thắng cả thiên đình. Bạn thấy câu chuyện này thế nào? Hãy chia sẻ cảm nghĩ bên dưới nhé. Hãy bấm nút đăng ký kênh ngay bây giờ để trở thành người bạn đồng hành cùng chúng mình trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.